chạy, nhanh chân lên anh em. Người anh em, tạm biệt. Mưa đầu mùa của tháng 11 bắt đầu rơi xuống đảo Christmas giữa Ấn Độ Dương. Trong một buổi sáng, khi bầu trời phủ kín bởi lớp mây xám ẩm và hơi muối biển, những giọt nước đầu tiên chạm vào tán rừng nhiệt đới ẩm ướt và dày mùi đất như một mật lạnh cổ xưa, đánh thức cả một hệ sinh thái đã nín thở gần 1 năm để chờ khoảnh khắc này. Từ mặt đất tối màu nằm dưới những cây đại thụ già, sắc đỏ bất chợt trỗi dậy, không phải của hoa mà của hàng chục triệu cua đỏ. Đúng khoảnh khắc khí hậu đảo chuyển từ khô hạn sang ẩm ướt, chúng đồng loạt rời tổ, đổ xuống những con dốc rừng, tràn qua các thung lũng đá vôi và men theo suối cạn đang vừa kịp đón mưa mới. Chúng không chỉ di chuyển, đàn cua đang mở lại chương đầu tiên của nghi lễ sinh sản đã lặp lại suốt hàng triệu năm. Một nghi lễ đủ mạnh để tái định hình cấu trúc rừng bằng hàng trăm triệu bước chân nhỏ, sắc như những dấu chấm đỏ đang viết lên mặt đất của hành tinh. Cua đỏ đảo Christmas dành phần lớn đời sống trong hang đất ẩm sâu 30 đến 100 cm. Ăn lá rụng, chồi non, trái cây phân hủy, xác thực vật và đôi khi là côn trùng. Chúng là loài cua cạn thực thụ với mang chuyển hóa khí trong môi trường rất ẩm và cơ thể dễ mất nước. Đó là lý do khiến mùa mưa trở thành mốc thời gian duy nhất để di cư an toàn. Khi đến tháng 10 đến 11, tín hiệu độ ẩm kích hoạt bản năng sinh sản, khiến 40 đến 50 triệu cá thể cua đỏ đồng loạt rời hang. Những đoàn đầu tiên thường là con đực, đi trước để tìm vị trí gần biển, đào các hố tạm. Con cái theo sau, chậm rãi nhưng đều đặn, đánh dấu hành trình bằng tuyến pheromone và tín hiệu rung mặt đất. Cuộc di cư của cua đỏ không chỉ là một hành trình bản năng, mà là một thí nghiệm sinh tồn khổng lồ diễn ra giữa đảo Christmas mỗi năm, khi hàng chục triệu cá thể đồng loạt rời rừng để ra biển đẻ trứng. Từng mét đường chúng đi qua đều chất chứa những quy luật khắc nghiệt của tự nhiên. Trên mặt đường, hiểm nguy đến từ những thứ không phải là sinh vật sống, xe cộ, dù di chuyển chậm, vẫn vô tình cán nát hàng chục nghìn cá thể mỗi mùa. Khi mật độ cua quá dày, mặt đường gần như chuyển màu đỏ sậm bởi lớp vỏ vỡ vụn. Chính quyền buộc phải dựng hàng rào nhựa chạy dọc các tuyến giao thông, chuyển hướng toàn bộ dòng chảy của cua và đào đường hầm sinh thái để giảm thiểu thương vong. Dẫu vậy, tỷ lệ chết vẫn cao, một phần tất yếu của cuộc di cư. Trong rừng, kẻ săn mồi lớn nhất của đảo, cua dừa Bush Lateral tận dụng lợi thế của một loài chân đốt khổng lồ dài gần nửa mét. Chúng lẩn khuất bên các khe đá và lối mòn tối, dùng đôi càng đủ sức bẻ gãy xương dừa để tóm lấy những cá thể cua đỏ yếu, bị thương hoặc kiệt sức. Đối với cua dừa, mùa di cư là thời điểm vàng để tích trữ năng lượng. Trên không, những đàn chim hải âu, diều hâu nâu và các loài chim biển khác tạo thành một tầng săn mồi thứ hai. Chúng bay vòng trên những thảm cua đỏ dày đặc, lao xuống chộp từng con chỉ trong tích tắc. Mỗi năm, số lượng chim tập trung về đảo tăng vọt, biến mùa di cư thành lễ hội săn mồi theo đúng nghĩa sinh thái. Dưới các khe đá và bờ ven biển, rắn biển bụng vàng, cua ma, thằn lằn bản địa cũng nhập cuộc. Tất cả đều ăn theo mùa cua đỏ vì đây là nguồn dinh dưỡng phong phú hiếm có trong hệ sinh thái bị cô lập của đảo. Và khi mật độ lên đến mức hàng trăm ngàn cá thể chen chúc trên cùng một tuyến đường, cua đỏ đôi khi trở thành kẻ săn mồi của chính đồng loại mình. Những con bị thương, lột xác dở dang hoặc không kịp di chuyển thường bị đồng loại ăn thịt. Đây là hệ quả của áp lực tài nguyên. Khi lá mục và mầm cây bị ăn sạch dọc đường, cua sẽ tận dụng bất kỳ nguồn protein nào còn lại. Điều nghịch lý là, giữa một cỗ máy sinh tồn vận hành tàn nhẫn như vậy, quần thể cua đỏ vẫn duy trì ổn định suốt hàng nghìn năm, không tuyệt chủng, nhưng cũng không bùng nổ mất kiểm soát. Lý do nằm ở những điểm nốt sinh học trong vòng đời của chúng, những thời kỳ mà tự nhiên chủ động lọc bớt số lượng cá thể. Mỗi giai đoạn, từ ấu trùng nở ngoài biển trôi giạt theo dòng, đến giai đoạn lột xác lần đầu trên đất liền, đều đi kèm tỷ lệ tử vong khổng lồ. Chính những bộ lọc tự nhiên này giữ cho quần thể cua đỏ luôn trong trạng thái cân bằng mong manh nhưng bền vững. Khi đến bờ biển, cua đực bắt đầu đào hang và những hốc trú ẩn nhỏ, nhưng có chức năng then chốt trong nghi lễ giao phối. Việc đục hang không chỉ là chuẩn bị chỗ giao phối,
Hang còn là nơi bảo vệ quả trứng non khỏi khô hạn và những kẻ xâm nhập trong giai đoạn nhạy cảm sau giao phối. Các con đực thường đến trước và giữ, bảo vệ lối vào hang chống lại kẻ thách đấu, rồi chấp nhận con cái đến vào hang để giao phối. Sau khi giao phối, một mô hình phân công giới tính rõ rệt hiện lên, con đực rút lui về rừng, tiếp tục vai trò bảo vệ lãnh thổ và duy trì năng lượng. Cua cái ở lại trong hang, ôm trứng trong túi, buồng trứng bụng trong khoảng 2-3 tuần, một giai đoạn đông cực kỳ tốn năng lượng. Trong thời gian này, con cái giảm hoạt động, hạn chế ăn uống và sử dụng dự trữ năng lượng để duy trì việc chương nở và phát triển phôi trong điều kiện ẩm thấp an toàn của hang. Đây là một hình thức đầu tư sinh sản đáng kể, con cái chịu rủi ro cao về mất nước và bị săn bắt, để đổi lại khả năng tăng tỷ lệ sống của phôi. Thời điểm thả trứng không phải là ngẫu nhiên, đó là kết quả của hàng triệu năm chọn lọc tự nhiên để tối ưu hóa tỷ lệ sống của thế hệ kế tiếp. Các con cái sẽ bỏ ra mép nước vào đúng đêm trăng non khi thủy triều dâng cao ở pha cuối. Những pha trăng và thủy triều này tạo ra những cửa sổ thời gian với sóng và dòng chảy thuận lợi, đủ mạnh để cuốn ấu trùng ra biển, sâu nhưng không quá dữ dội để xáo trộn toàn bộ lớp trứng ngay khi vừa được thả. Khi hàng triệu con cái đồng loạt lắc bụng và phóng hàng nghìn trứng mỗi con xuống mặt nước, một đám mây phù du đỏ lập tức hình thành, một cảnh tượng đại dương hóa bão sinh sản, vừa hùng vĩ vừa mong manh trước sức mạnh của biển. Về mặt phát triển, trứng tiếp xúc với nước biển là được kích hoạt để nở thành những ấu trùng. Chúng theo dòng biển và trải qua nhiều lần lột xác trong suốt vài tuần. Giai đoạn này là khủng khiếp về tỷ lệ tử vong. Cá lọc ăn lớn và điều kiện đại dương loại bỏ phần lớn ấu trùng, chỉ một tỷ lệ nhỏ thành cua non. Khi cua non quay lại bờ biển, thứ chờ chúng là chim ăn thịt rình sẵn dọc bờ đá. Thằn lằn bản địa săn chúng theo từng mảng, cua ma và côn trùng lớn cũng tham gia bữa tiệc sinh thái này. Nhiệt độ mặt đất cao đủ để giết chết những cá thể bị mắc kẹt lâu. Đây là lý do mà tỷ lệ sống sót thực tế dưới 0,1%, nghĩa là trong số 100.000 trứng mà một con cái thả ra, chỉ vài chục con có thể trở thành cua non bò được vào rừng. Nhưng chính cơ chế tử vong khủng khiếp này lại là điểm cân bằng tiến hóa, giúp loài cua đỏ tồn tại hàng triệu năm. Nếu nhiều hơn 0,1% sống sót, quần thể cua đỏ sẽ tăng bùng nổ và phá hủy hoàn toàn hệ sinh thái đảo. Còn nếu thấp hơn nữa, loài có thể tuyệt chủng. Cua đỏ không chỉ di cư hoành tráng, mà chúng còn là loài duy trì sự sống của cả rừng đảo Christmas. Chúng đào hầm liên tục, tạo hàng triệu lỗ nhỏ giúp đất thoáng khí, nước mưa thấm nhanh, cây dễ phát triển, giúp rừng giữ được độ ẩm và tái sinh tốt. Cua ăn lá rụng, quả hư, cành non, nhờ đó lá khô không chất đống dinh dưỡng, được phân hủy nhanh, giảm nguy cơ cháy rừng. Cua ăn mầm cây non, điều này giúp cây bản địa không mọc quá dày, tán rừng thoáng, ánh sáng phân bố đều.